gia trục xuất quân đội Pháp. Tính đến tháng 1 năm 2025, 6 quốc gia châu Phi, Mali, Burkina Faso, Niger, Chad, Senegal và bờ biển Nga đã cắt đứt quan hệ quân sự với Pháp. Mali, vào tháng 8 năm 2020, một nhóm binh lính thuộc lực lượng vũ trang Mali đã nổi loạn và giành quyền lực từ chính quyền dân sự ở Bamako, với lý do chính quyền không thể ngăn chặn bạo lực gia tăng. Sau khi Pháp lên án cuộc đảo chính quyền quân sự đã khuếch đại các câu chuyện dân túy và đổ lỗi cho Pháp can thiệp vào quá trình ra quyết định của đất nước. Hàng trăm người đã xuống đường, ca ngợi quân đội và kêu gọi Pháp rời đi. Cuộc đảo chính đã gây ra một loạt các cuộc tiếp quản ở Burkina Faso, Niger, Guinea và Gabon. Vào tháng 6 năm 2021, Tổng thống Macron tuyên bố rằng quân đội Pháp sẽ rời khỏi Sahel theo từng giai đoạn. Đến tháng 12 năm 2023, quá trình rút quân đã hoàn tất. Kể từ đó, Mali đã củng cố quan hệ với Nga và lính đánh thuê Nga hiện đang hoạt động trong khu vực. Xung đột vẫn tiếp diễn, hơn 5.000 người đã thiệt mạng trên khắp Sahel trong nửa đầu năm 2024 và hàng triệu người vẫn phải di dời. Burkina Faso, chính quyền quân sự hiện tại đã nắm quyền vào tháng 1 năm 2022, tức giận vì một chính quyền dân sự bị coi là bất lực trước các nhóm vũ trang và được cho là được chính phủ Pháp hậu thuẫn. Vào tháng 2 năm 2023, chính quyền quân sự đã ra lệnh cho quân đội Pháp rời khỏi lãnh thổ Burkina Faso trong vòng 1 tháng. Khoảng 300 quân Nga được cho là đã đến nước này vào tháng 1 năm 2024. Niger, khi các chính quyền dân sự sụp đổ ở các nước láng giềng, quân đội ở đó cũng đã dàn dựng một cuộc đảo chính vào tháng 7 năm 2023, lật đổ và giam cầm Tổng thống Mohamed Bazoum. Nhiều người Niger đã tuần hành ủng hộ quân đội và kêu gọi quân đội Pháp đồn trú tại Niamey rời đi. Vào tháng 12 năm 2023, chính quyền quân sự đã trục xuất quân đội Pháp. Senegal, vào tháng 11 năm 2024, Tổng thống Bassirou Diomaye Faye cho biết Pháp nên phải đóng cửa các căn cứ quân sự của mình từ năm 2025 vì sự hiện diện quân sự của nước này không phù hợp với chủ quyền của Senegal. Tuyên bố này được đưa ra khi Senegal kỷ niệm 80 năm vụ thảm sát thời kỳ thuộc địa, khi quân đội Pháp giết chết hàng chục binh lính Tây Phi tức giận vì cách đối xử với họ sau khi chiến đấu cho Paris trong Thế chiến thứ nhì. Có 350 quân Pháp đồn trú tại quốc gia này. Chad, các quan chức cũng tuyên bố vào tháng 11 rằng Chad sẽ chấm dứt hiệp ước quân sự với Pháp có từ những năm 1960. Quốc gia này là mắt xích quan trọng trong sự hiện diện quân sự của Pháp tại châu Phi và là chỗ đứng cuối cùng của Pháp tại khu vực Sahel rộng lớn hơn. Bộ trưởng Ngoại giao Abdelmen Koulaman gọi Pháp là đối tác thiết yếu, nhưng cho biết hiện tại họ cũng phải cân nhắc rằng Chad là một quốc gia trưởng thành, sáng suốt, có chủ quyền và rất ghen tị với chủ quyền của mình. Có 1.000 quân Pháp đồn trú tại quốc gia này. Pháp vẫn duy trì một căn cứ quân sự lớn ở Djibouti, phía đông châu Phi. Quốc gia này cũng là một cựu thuộc địa của Pháp, có gần 1.500 quân Pháp, một trong những đơn vị quân sự hải ngoại lớn nhất của Pháp. Ở Tây và Trung Phi, Pháp tiếp tục duy trì sự hiện diện nhỏ ở Gabon, nơi có khoảng 300 quân. Quân đội Gabon đã nắm quyền trong một cuộc đảo chính vào tháng 8 năm 2023. Chấm dứt 5 năm cai trị của gia đình Bongo. Tuy nhiên, không giống như các quốc gia do quân đội lãnh đạo khác trong khu vực, Paris vẫn duy trì quan hệ với chính quyền quân sự Gabon, có thể là do sự bất bình với gia đình cầm quyền. Một số nhà phân tích cho biết, việc bờ biển Nga tham gia vào làn sóng trục xuất quân đội của Pháp là một dấu hiệu khác cho thấy ảnh hưởng đang suy yếu của Pháp ở châu Phi. Sự bất bình của người dân địa phương, lịch sử thuộc địa và những thất bại trong cuộc chiến chống lại các nhóm vũ trang đã khiến nhiều quốc gia châu Phi quay lưng lại với Pháp và tìm kiếm các đối tác mới. Mặc dù Pháp vẫn duy trì sự hiện diện quân sự ở một số quốc gia, nhưng sự thay đổi trong cán cân quyền lực ở châu Phi là không thể phủ nhận.